Nếu bạn ở trên một chuyến bay mà xung quanh là vô số những hồn ma đáng sợ, liệu bạn sẽ làm gì để sống sót? Đây là một bộ phim kinh dị Thái Lan, dù đã ra mắt hơn 10 năm trước nhưng vẫn là nỗi ám ảnh, khiến nhiều khán giả sợ đi máy bay cho đến tận ngày nay. Câu chuyện bắt đầu với những hành khách của chuyến bay 407. Tất cả đều là những người xa lạ không quen biết, nhưng lại cùng đi chung trên một chuyến bay định mệnh. Bọn họ bao gồm một cặp vợ chồng và một đứa con gái, một cô gái tóc ngắn người Hồng Kông và một thanh niên trẻ trâu háo sắc. Ngoài ra còn có một nhà sư, một cặp vợ chồng người ngoại quốc, một bà lão 90 tuổi. Cuối cùng là 4 tiếp viên phục vụ chuyến bay. Trong đó có một cô gái tên Neil, trước đây từng mắc bệnh rối loạn lo âu do áp lực độ cao. Đây là lần trở lại đầu tiên của cô sau nhiều năm điều trị. Người yêu của Neil là một anh chàng tên Banh, làm kỹ sư kiểm tra các thiết bị trong máy bay. Anh ta rất vui khi cô gái cuối cùng đã vượt qua nỗi sợ trong quá khứ. Tuy nhiên cả hai không biết rằng, chuyến bay hôm nay sẽ trở thành trải nghiệm kinh hoàng nhất cuộc đời họ. Các hành khách sau đó được đưa vào máy bay và ổn định chỗ ngồi. Cô gái tóc ngắn và thanh niên trẻ trâu mau chóng đã thân thiết với nhau. Tuy nhiên gia đình ba người lại đang không được ổn cho lắm. Cô con gái tên Gip, nhìn thấy bố mẹ suốt ngày cãi nhau nên chán nản bỏ đi xuống ghế sau. Khi đang ngồi chơi game, bỗng có một quả bóng từ đâu lăn đến chân. Gip ngó lên thì thấy một đứa trẻ đang nhìn mình chằm chằm. Nghĩ rằng là của nó, Gip quyết định giữ trái bóng bên cạnh và tiếp tục chơi game. Thế nhưng một lúc sau khi nhìn lại thì trái bóng đã không còn, đứa bé kia cũng biến mất không dấu vết. Lúc này ở chỗ cậu thanh niên Banh, khi đang kiểm tra máy bay thì nghe thấy một tiếng động lạ bên trong thân máy, bèn một mình chui vào đó kiểm tra. Banh sau đó tìm thấy một thanh sắt có vẻ khả nghi. Đằng sau anh ta, một cái bóng bất ngờ lướt ngang qua. Đúng lúc đó chiếc máy bay bỗng dưng cất cánh. Ben hoảng hốt cố chạy ra ngoài nhưng cửa đã bị khóa, gọi thông báo khẩn cấp nhưng cũng không có tín hiệu. Lúc này các tiếp viên trên máy bay vẫn không phát hiện điều gì bất thường. Neil trong lúc đang lấy thức ăn phục vụ hành khách, bỗng cảm thấy sau lưng mình có ai đó đang đứng. Tuy nhiên khi quay lại thì nó đã biến mất. Dường như căn bệnh rối loạn lo âu vẫn còn đeo bám cô gái. Neil hoảng hốt vội đi ra ngoài. Gip cùng ông thầy sư nhìn theo thì kinh hãi khi thấy đằng sau cô tiếp viên xuất hiện những dấu chân đáng sợ. Gip định xoay qua hỏi nhưng ông thầy sư chỉ nhắm mắt, miệng liên tục tụng kinh niệm Phật, bảo rằng mình không nhìn thấy gì hết. Về phía thanh niên trẻ trâu, sau khi tán tỉnh thành công cô gái tóc ngắn, thì liền thích thú vào toilet để tút lại nhan sắc. Trong lúc đang rửa mặt, một bàn tay quái dị từ phía sau xuất hiện, chạm vào mặt cậu ta rồi nhanh chóng tan biến. Phía bên ngoài lúc này, người đàn ông ngoại quốc bỗng dưng đứng dậy, gương mặt trắng bệch nổi đầy những đường gân ghê rợn. Cái đầu của ông ta bỗng dưng xoay 360 độ, trước sự kinh hãi của những hành khách xung quanh. Tưởng rằng người đàn ông đã chết, thế nhưng ông ta sau đó đã tỉnh lại như không có gì xảy ra. Lúc này ở chỗ của Banh, bị chấn thương vùng đầu do va đập sau khi máy bay cất cánh. Trong lúc đang cố phát tín hiệu khẩn cấp, bỗng sau lưng vang lên tiếng động kỳ lạ. Anh ta xoay qua thì kinh hãi khi thấy hàng chục bóng ma đang đứng ngay trước mặt. Trong khi đó, các phi công ở buồng lái đã nhận được tín hiệu từ khoang bên dưới. Cơ phó đi xuống kiểm tra thì phát hiện ra Banh đang bị thương, bèn đưa anh ta đến chỗ các tiếp viên để điều trị. Cơ phó sau đó tiếp tục đi xuống khoang dưới, bỗng nhìn thấy chiếc máy bay lúc này, vỏ ngoài đã bị bong tróc như thể đã bị bỏ hoang từ lâu. Anh ta vừa nhìn qua thì tá hỏa khi thấy hai bóng ma đáng sợ đang đứng sát trước mặt. Neil một lát sau đi xuống dưới khoang bếp thì thấy cơ phó đã đứng đó từ lúc nào. Gương mặt anh ta đờ đẫn, bảo rằng muốn gặp cơ trưởng để nói chuyện. Sau khi cơ phó rời đi, Neil nhìn theo thì sững sờ khi thấy cơ thể anh ta dần dần tan biến vào hư không. Lúc này bên ngoài bầu trời, hình dạng của chiếc máy bay đã thay đổi, trở nên cũ kỹ như thể đã bị bỏ hoang suốt hàng chục năm. Phía bên trong, một nữ tiếp viên đang đẩy xe thì bất ngờ ngất xỉu. Những hành khách xung quanh cũng bắt đầu có triệu chứng khó thở. Phía trong buồng lái, phi công trưởng đang bị một hồn ma che mắt. Gip trong lúc còn đang mê man, bỗng nhìn thấy đứa trẻ lúc nãy đang chơi bóng. Bất ngờ nó ném vào mặt cô gái một cái đầu người đáng sợ. Phía trong khoang bếp, hồn ma một nữ tiếp viên với cơ thể đầy máu bỗng xuất hiện, hỏi những hành khách có muốn dùng thêm thức ăn không. Neil trong lúc đang hoang mang, bất ngờ Banh chạy đến nắm tay khiến cô choàng tỉnh khỏi ảo giác. Bọn họ sau đó phân phát cho hành khách các bình oxy dự phòng. Ai nấy đều trong tình trạng sợ hãi, lo rằng chiếc máy bay sẽ rơi bất kỳ lúc nào. Gip hét lớn bảo rằng nơi này có ma. Banh liền vội trấn an, cho rằng do áp suất không khí thấp khiến não sinh ra ảo giác mà thôi. Điều anh ta thực sự lo lắng lúc này chính là việc bình oxy chỉ còn đủ cung cấp thêm 15 phút nữa. Nếu không bơm thêm, tất cả sẽ chết vì thiếu dưỡng khí. Bà mẹ tức giận đổ lỗi cho nhóm tiếp viên, yêu cầu bọn họ phải chịu trách nhiệm. Banh không còn cách nào đành nhận nhiệm vụ xuống buồng máy kiểm tra. Neil lo lắng nên cũng quyết định đi theo anh ta. Thời gian nhanh chóng trôi qua, không khí trong bình cũng dần cạn kiệt. Bà mẹ nhìn thấy cụ bà 90 tuổi khó thở, sử dụng nhiều oxy thì chửi bà ấy không biết điều. Cô gái tóc ngắn thấy vậy thì liền lên tiếng bảo vệ bà cụ. Khi đứng trước bờ vực của cái chết, bản tính thật của mỗi người đều lộ rõ ra ngoài. Lúc này bên dưới buồng máy, Banh cùng với Neil đang cố gắng sửa chữa thiết bị cung cấp oxy. Vì sắp hết dưỡng khí nên Neil dần mất đi ý thức. Trong lúc nửa mê nửa tỉnh, cô nhìn thấy những hồn ma đáng sợ đang đứng đầy trước mặt. Về phía các hành khách cũng không khá hơn là bao. Trong lúc còn đang mê man, một chiếc xe đẩy kỳ quái từ đâu xuất hiện, di chuyển từ từ về phía bọn họ.
Thanh niên trẻ trâu lấy hết can đảm đi đến chặn lại. Đúng lúc đó cô gái tóc ngắn như bị ai nhập, cơ thể liên tục co giật mất kiểm soát. Cô ta sau đó đứng dậy, giọng nói ghê rợn hỏi Niu đang ở đâu. Chính cô ta đã bỏ chúng tôi lại, tất cả các người sẽ phải trả giá cho chuyện này. Nói xong thì liền ngã xuống ghế bất tỉnh. Vừa lúc đó đèn và oxy bỗng dưng có trở lại, ai nấy đều vui mừng ôm chầm lấy nhau. Tuy nhiên bà cụ già không may mắn, đã qua đời do ngạt thở quá lâu. Nhìn thấy Niu vừa xuất hiện, bà mẹ liền tức giận đến quát lớn, cho rằng chính cô là nguồn cơn khiến các hồn ma theo ám bọn họ. Ông thầy sư cố giải thích rằng ma quỷ không có thật mà chỉ là một dạng sóng năng lượng, hoàn toàn không thể làm hại con người. Bà mẹ dù vậy vẫn nhất quyết yêu cầu Niu phải tránh xa bọn họ. Banh không muốn để cô gái một mình nên cũng đi theo. Cả hai qua đến toa kế bên thì phát hiện toàn bộ hành khách đã biến mất từ lúc nào. Vừa lúc đó những giọng cười ghê rợn từ đâu vang lên, khiến cả nhóm sợ hãi chỉ biết tụng kinh niệm Phật. Nhận thấy không thể giấu được nữa, Niu cuối cùng đành phải kể mọi chuyện. Thì ra 10 năm trước, cô đã từng phục vụ trên chuyến bay 407. Những hành khách và tiếp viên khi đó bỗng trở nên điên loạn mất kiểm soát. Niu vì sợ hãi nên đã bỏ mặc bọn họ mà đi trốn, cuối cùng chỉ còn mình cô gái sống sót. Tất cả hành khách sau đó đã trở thành hồn ma, chờ đợi cô ở chiếc máy bay này suốt hơn 10 năm qua. Quay lại hiện tại, những hồn ma tiếp viên lúc này đã hiện nguyên hình dáng, lao đến hù dọa khiến cả đám kinh hãi vội bỏ chạy tán loạn. Cô gái tóc ngắn không may bị vấp ngã nên kẹt lại đằng sau. Thanh niên trẻ trâu thấy vậy bèn đến giúp một tay. Bất ngờ cô gái như bị ai điều khiển, liên tục cười khúc khích một cách kỳ quái, sau đó đứng dậy múa may không kiểm soát. Thanh niên trẻ trâu van xin cô gái tha lỗi cho mình, rồi cầm bình chữa cháy đập mạnh vào đầu khiến cô ấy chết ngay lập tức. Về phía hai vợ chồng ngoại quốc đã chạy vào toilet để trấn thủ. Thanh niên trẻ trâu thấy vậy cũng đập cửa muốn xin vào. Trong lúc hai bên đang giằng co, người vợ bất ngờ nhìn thấy một bóng ma đáng sợ xuất hiện trong gương, khiến bà ta la hét trong kinh hãi. Thanh niên trẻ trâu bên ngoài vẫn liên tục đập cửa, nhưng không may vụt tay khiến bình chữa cháy đập mạnh vào đầu ông chồng, làm ông ta chết ngay lập tức. Sau khi mọi thứ đã dần lắng xuống, mọi người lại gặp nhau trên khoang hành khách, ai nấy đều trong tâm trạng sợ hãi không tin những chuyện vừa xảy ra. Bà mẹ nhìn thấy con gái đang ngồi im gần đó, định đến nắm tay cô bé thì bất ngờ cánh tay đứt làm đôi. Nhìn lại thì Gip đã biến thành một hồn ma cháy đen đầy ghê rợn, sau đó nhanh chóng biến mất. Nhận ra cô bé đã mất tích, cả đám bèn chia ra làm hai nhóm đi tìm. Bà mẹ cùng ông thầy sư đi đến khoang kế bên, nhìn thấy xác bà cụ 90 tuổi đang nằm gục dưới sàn. Khi bước đến kiểm tra, lật lên thì thấy bà ấy đang mở to hai mắt một cách kỳ quái. Bọn họ sợ hãi định rời đi, nhưng bất ngờ cái xác cử động nắm chặt lấy chân bà mẹ, sau đó lao đến tấn công bà ta một cách điên cuồng. Từ trong miệng của nó bay ra hàng trăm con ruồi. Ông thầy sư nhìn thấy thì kinh hãi, chỉ biết ngồi một chỗ liên tục khấn vái. Trong lúc đó, bà mẹ đang giằng co với cái xác của cụ bà. Nhìn thấy chiếc xe đẩy gần đó, bà ta liền dùng hết sức đập mạnh vào cái xác. Sau một lúc đập liên hồi, cuối cùng xác bà cụ cũng đã chính thức bay màu. Tuy nhiên bà mẹ vẫn chưa chịu dừng lại. Nhìn thấy ông thầy sư nằm ở băng ghế gần đó, bà ta tưởng ông ấy là một hồn ma nên tiếp tục xông đến, đâm mạnh chiếc xe vào đầu khiến ông ta chết ngay lập tức. Anh chàng tiếp viên và cô gái ngoại quốc ở trong bếp nghe tiếng la hét vội ra ngoài kiểm tra. Vừa đến nơi đã thấy ông sư thầy chết từ lúc nào, trong khi bà mẹ ngồi im lặng ngay kế bên. Bọn họ chạy đến định hỏi thăm, nhưng bất ngờ bà ta lại nổi điên, cầm chai thủy tinh đập vào đầu cô gái ngoại quốc, sau đó liên tục vừa đâm vào gò thét rằng tao sẽ giết mày. Anh chàng tiếp viên nhìn cảnh tượng vô cùng sợ hãi, vội một mạch bỏ chạy khỏi đó. Về phía nhóm còn lại, đang đi xuống khoang bên dưới để tìm kiếm cô bé Gip. Bất ngờ vừa lúc đó, hồn ma của ba nữ tiếp viên lại xuất hiện hù dọa. Trong lúc những người khác cố nhắm mắt tụng kinh niệm Phật, thì thanh niên trẻ trâu lại vô cùng sợ hãi, liền cầm rìu múa may xung quanh để xua đuổi bọn chúng. Cậu ta sau đó bỗng nhìn thấy một hồn ma đang chỉ tay về phía mình, liền cầm cây rìu ném thẳng về phía nó. Vừa đúng lúc anh tiếp viên bước xuống, không may đã lãnh trọn cú chém vào mặt chết ngay lập tức. Thanh niên trẻ trâu khóc lóc xin lỗi, nói rằng mình không cố ý. Những người xung quanh thấy vậy cũng cố an ủi, cho rằng chỉ là tai nạn không mong muốn. Bọn họ sau đó dốc lại tinh thần, tiếp tục quay lại chỗ khoang máy bay. Lúc này hàng chục hồn ma đều đã hiện hồn, ngồi chật kín các hàng ghế. Anh chàng tiếp viên và cô gái tóc ngắn đã chết lúc nãy cũng xuất hiện, hóa thành ma nguyền rủa thanh niên đã giết bọn họ. Ai nấy đều sợ hãi chỉ biết vừa đi vừa khấn vái. Lúc này hồn ma một nữ tiếp viên đáng sợ xuất hiện ngay trước mặt. Thanh niên trẻ trâu tưởng rằng nó cũng giống những hồn ma khác, nhưng vừa đi ngang qua thì bất ngờ bị đâm một nhát vào bụng. Đến khi nhìn lại thì mới bàng hoàng nhận ra chính là bà mẹ. Những người xung quanh sợ hãi vội bỏ chạy qua khoang kế bên. Thanh niên trẻ trâu bị thương nặng, nằm im trên sàn giả vờ chết để chờ bà mẹ rời đi. Thế nhưng bà ta bỗng bước đến trước mặt, cầm rìu chặt thêm một nhát khiến cậu ta chết ngay tại chỗ. Về phía nhóm còn lại, đi đến khoang trên thì phát hiện Gip đang trốn ở đó. Cô bé trong trạng thái sợ hãi, liên tục nhìn thấy những hồn ma lượn lờ khắp xung quanh. Ông bố vội đến ôm lấy con gái cố trấn an. Chưa kịp lấy lại bình tĩnh, bà mẹ lại từ đâu xuất hiện, cầm búa chém loạn xạ về phía hai bố con. Ông ta không còn cách nào khác, đành phải dùng một chiếc nĩa đâm vào cổ bà ấy. Bên ngoài bầu trời, chiếc máy bay bất ngờ hạ độ cao, từ từ lao thẳng xuống mặt đất. Banh chạy vào buồng lái thì bàng hoàng khi thấy phi công trưởng đã chết từ lúc nào.
Anh ta không còn cách nào khác, đành phải cố điều khiển chiếc máy bay bằng chút kinh nghiệm ít ỏi của mình. Về phía bà mẹ lúc này đã tỉnh lại, liền chạy đến ôm lấy đứa con gái. Bỗng từ đằng xa chiếc xe đẩy bất ngờ trượt đến. Nó mắc phải cây búa, khiến hàng loạt con dao từ bên trong phóng ra, đâm liên tiếp vào người bà mẹ khiến bà ấy chết ngay lập tức. Hai bố con chạy đến ôm lấy xác người phụ nữ mà khóc nức nở. Về phía Neil lúc này, vẫn đang bị các hồn ma trên máy bay liên tục ám ảnh tâm trí. Banh vội đến trấn an cô gái, cho rằng việc bọn họ cần làm lúc này là cứu những sinh mạng còn đang trên chiếc máy bay. Vừa nói xong bất ngờ bà mẹ đứng bật dậy, gương mặt đã hoàn toàn bị ma nhập, lao đến cố gắng giết Neil cho bằng được. Trong lúc hai bên đang giằng co, một chiếc xe đẩy từ đằng xa bất ngờ lại lao đến. Sau một hồi vật lộn, bọn họ cuối cùng đã khiến cái xác bà mẹ không còn cử động. Tuy nhiên chiếc máy bay lúc này vẫn đang lao xuống với tốc độ kinh hoàng. Banh trong lúc nguy cấp đã may mắn kết nối được với một sân bay gần đó. Nhờ vào chút kinh nghiệm cùng bản lĩnh có được, anh ta đã thành công điều khiển chiếc máy bay đáp đất an toàn, trước khi có bất kỳ va chạm nào xảy ra. Vẻ ngoài của chiếc máy bay lúc này cũng đã trở lại như ban đầu. Cả nhóm ai nấy đều thở phào nhẹ nhõm vì vừa thoát khỏi cửa tử. Tuy nhiên liệu mọi chuyện có đơn giản như thế? Sau khi tất cả đã rời khỏi máy bay, Banh phát hiện Neil chỉ đứng đó không đi theo mọi người. Thì ra người anh nhìn thấy chỉ là một hồn ma. Neil thực chất đã chết từ vụ xô xát lúc nãy. Có lẽ cô gái nhận ra việc hy sinh bản thân chính là cách duy nhất để khiến các hồn ma không theo ám chiếc máy bay nữa. Sau tất cả, Neil đã phải trả giá cho việc làm năm xưa của mình, dù cho cái giá chính là mạng sống của cô gái. Cuối cùng thì bộ phim đến đây cũng đã hết. Bạn có suy nghĩ gì sau khi xem? Hãy để lại bình luận bên dưới. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bộ phim hấp dẫn sắp tới. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.